Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn về cấu tạo của chiếc máy hàn CG Dentor. Đầu tiên là bên trong nó sẽ có một cái tờ giấy hướng dẫn sử dụng và cấu tạo cơ bản của cái máy hàn này. Trong bộ máy hàn thì thứ nhất là gồm có một chiếc kéo, chiếc kéo 42, tiếp đến là một đôi găng tay để trong quá trình mình hàn đeo vào để chống nóng này, rất tiện lợi. Ngoài ra nó còn có một thước dây 3 mét. Tiếp đến là một thước căn chỉnh, rất chắc chắn. Đây là những dụng cụ đi kèm theo máy. Đây là một chiếc máy hàn từ ống 20 đến 63. Nó là máy cũ. Trên thân máy này có 2 công tắc điều chỉnh nhiệt này. Công suất, nhiệt độ và mọi thông số đều có ghi trên thân máy. Dây ổ cắm này ạ. Ổ cắm tiêu chuẩn châu Âu ạ. Ổ cắm tiêu chuẩn châu Âu các bạn có thể nhìn rõ đấy ạ. Tất cả thông số của ổ cắm đều được ghi rõ ở trên cái ổ cắm này để các bạn biết đấy ạ. Dây điện rất dày dặn, ổ cắm này, đầu hàn này. Tất cả công suất đều ghi rõ trên đây nhá. Đây là cổ máy hàn này. Đây các đầu hàn này, đầu hàn để có đầu hàn từ 20 đến 63. Đây là đầu hàn 20 đây. Tất cả đầu hàn rất dày dặn, đều có sơn chống dính nhé. Đầu hàn to nhất là đầu hàn 63 đây ạ. Đầu hàn 63 rất dày dặn. Trong tất cả các dòng máy hàn thì máy hàn CG Dentor là một dòng máy hàn gần như rất hiếm và có đầu hàn sơn Nhật. Đây nó được sơn một lớp chống dính đấy ạ. Đầu hàn rất dày dặn. Phụ kiện đi kèm của nó ngoài ra còn có một tô vít đấy ạ. Một tô vít. Thêm nữa là một cái lục giác để mọi người có thể dễ dàng tháo đầu hàn ra khỏi máy ạ. Một cái chân đỡ nữa. Các bạn chỉ cần mua một cái máy hàn, một bộ máy hàn này là có thể đã đầy đủ tất cả các phụ kiện để các bạn đi làm thợ được rồi ạ. Tất cả máy hàn này mình đều bảo hành lỗi cho nhà sản xuất và có trung tâm bảo hành ở ngoài Hà Nội nhé. Tất cả những khách hàng ngoài Hà Nội thì có thể đến trực tiếp. Khi mà máy có trục trặc gì còn ở tỉnh thì có thể gửi qua đường bưu điện cho mình.
Địa chỉ cửa hàng của mình thì ở Đội Cấn, Ba Đình, Hà Nội. Đấy, tất cả mọi người mà ai mà có nhu cầu bán buôn bán lẻ hoặc là khách công trình thì có thể gọi cho mình theo số hotline mình có ghi ở trên video. Đấy là toàn bộ cái váy hàng Sicilian to. Rất cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại các bạn vào video lần sau.